Xin cho khói trầm thơm kết thành mấy năm sắc, dâng lên khắp mười phương, cúng dường vô lượng Phật. Vô lượng chư Bồ Tát cùng các thánh hiền tăng, nơi pháp giới dung thông, kết đài sen rực rỡ. Nguyện làm kẻ đồng hành trên con đường giác ngộ, xin mọi loài chúng sanh từ bỏ cõi lãng quên, theo đường giới định huệ quay về trong tỉnh thức. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tác đại chứng minh. Chúng con cung kính nghe rằng, nơi cõi trời xuất đà thiện huệ Bồ Tát ưng thời tốt, cởi thần tượng gian phó trần gian. Tại cung vô tình phàm Ma Gia phu nhân cảm mộng lành, mang thánh thai Quang Lâm phàm thế. Vui mừng thay hoa đàm đã nở, sông núi hoan ca, thiên long trối nhạc, các trời rải hoa. Chín rồng tấm Phật tại ta bà, bảy bước xưng tôn cùng vũ trụ. Màu nhiệm thay ứng linh tích để báo trước nguyện độ sanh, hiện hóa thân để mở đầu ơn cứu độ. Hôm nay ngày trăng tròn tháng tư âm lịch, đệ tử chúng con cung kính quỳ trước đài vàng chí thành nấp trong ánh sáng. Chiêm ngưỡng sơ sanh bảo tướng lại mừng
từ phụ kim thân, cả dương công đức bậc thầy ba cõi độc tôn, tán tùng hồng danh vị thánh muôn loài đệ nhất. Chí tâm đảnh lễ a tỳ ngục tốt, mới phát lòng lành nhiều kiếp tu hành, nhân viên quả mãn. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ một đời Bổn Sư hiện ở xuất đà, hóa độ ta bà sanh thân trần thế. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ từ đâu xuất xuống, ưng mộng ma gia cởi voi sao ngà vào trong thai mẹ. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ dưới cây vô ưu đàm sanh thị hiện, chín rồng phun nước bảy bước xưng tôn. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ hiện hưởng dục lạc nhàm chán vô thường,
dạo chơi chán đời già chết. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ nửa đêm vượt thành xuất gia tầm đạo. Tóc xanh cắt bỏ nuôi tuyết tu hành. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ dưới cây Bồ Đề hàng phục ma quân. Thấy sao mai sáng Phật đạo viên thành. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ 49 năm độ sanh thuyết pháp. Ba thừa dạy đủ quả mãn nhân phiên. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ dưới cây Ta La thị hiện niết bàn. Để lại xá lời phước khắp trần gian. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chí tâm đảnh lễ hiện tòa đạo tràng Ta Bà giáo chủ. Cha lành bốn loài ba cõi đạo
Đệ tử nay gặp ngày khánh đản, một dạ vui mừng, cúi đầu đảnh lễ thập phương tam thế, điều ngự Như Lai cùng thánh hiền tăng, chúng con cùng pháp giới chúng sanh, bởi thiếu nhân lành thấy điều xa đoạn, tham sân chấp ngã, quên hẳn đường về, tình ái si mê tù trong lục đạo, trăm giây phiền não, nghiệp báo không cùng. Nay nhờ Phật tổ năng nhân, vũ lòng lân mẫn, không nợ sanh linh, thiếu phước nặng kiếp luân hồi. Đêm dài tâm tối, nước tuệ rạng soi, nguyện cứu muôn loài, pháp dùng phương tiện, có bà thể hiện thích chúng thọ sanh, thánh ma gia mộng ứng điểm lành, vô tình phản phước sanh con thảo, 32 tướng hào và 19 tuổi xuân, lòng từ ái cực thuần, chỉ xuất trần quá mạnh, ngai vàng quyết tranh, tìm lối xuất gia, sáu năm khổ hạnh rừng già, bảy thất nghiêm tinh thiền
muôn vật thái nhờ ơn cứu độ. Chúng con nguyện dứt bỏ vọng tình, ngoan cố học đòi đức tánh quang minh. Cuối sinh Phật tổ giám thành, từ bi gia hồn chúng con cùng pháp giới chúng sanh chống thành đạo cả. Vừa rồi bao nhiêu công đức bấy nhiêu hương hoa, thành kính thiết tha nguyện xin hồi hướng. Cúng dường kim tương Phật tổ sơ sanh, cuối sinh Đức Phật giám thành, từ bi nạp thọ. Phục nguyện một hoa đàm đã nở, một vị thánh ra đời. Một ngôi sao đêm tối, một mặt trời mùa đông. May mắn biết bao cho ta bà thế giới, vui mừng nào kể cả vũ trụ đất trời. Từ nay bể khổ gặp thuyền từ, đường mê nhờ đuốc tuệ. Phật tánh muôn loài vốn có, mê tâm riêng kẻ nào không. Mê lầm giác ngộ tự tánh lo toan, đau khổ an vui do tâm quyết định. Gắng sức tô bồi nhân tốt, chờ ngày thành tựu quả lành. Chúng con rồi sẽ thành Phật, Đức Phật là Phật đã thành. Lại nguyện đạo pháp huy hoàng, chúng tăng thanh tịnh. Trời yên bể lặng, gió thuận mưa hòa. Nhà nhà lạc nghiệp an cư, xứ xứ thái bình thành trì. Tín đồ Phật tử phước thọ hương ninh, pháp giới chúng sinh đều thành Phật đạo. Nam mô Bổn
nguyện